Bài thơ Ánh mắt thiên thần, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng. Ánh mắt con nói điều gì, lặng im trao gửi thầm thì ước mơ. Vòng quanh thế giới tuổi thơ, trong vườn hoa nở đón chờ bình minh. Đôi mắt hiền dịu thật xinh, như vì sao sáng lung linh diệu kỳ. Rung rung e ấp hàng mi, long lanh giọt lệ mỗi khi đau buồn. Cố kìm không để trào tuôn, dễ dàng tha thứ tâm hồn trăng trong. Mẹ ôm con, mẹ trong lòng, trái tim hòa nhịp ở cảm thông con à. Mặt nhìn như nói bao điều, kể về ngày tháng ở thương yêu cuộc đời. Kho tàng bí ẩn rạng, ánh trong đôi mắt ở đẹp tươi.